Dân mạng Campuchia cay đắng ghen tị trước tình anh em Việt-Lào. Việt Nam sẵn sàng giúp Lào ra cảng biển. Các bạn ơi, trong lòng Đông Nam Á, nơi những dòng sông và ngọn núi kể câu chuyện về tình đoàn kết, mối quan hệ giữa Việt Nam và Lào đang viết nên một chương sử mới, rực rỡ và đầy cảm xúc. Với việc hỗ trợ Lào, một quốc gia không có biển, tiếp cận cảng biển thông qua các dự án hạ tầng trọng điểm như bến số 3, cảng quốc tế Lào, Việt Nam không chỉ mở ra con đường kinh tế mà còn củng cố một tình anh em bền vững, được thử thách qua bao biến cố lịch sử. Nhưng trong khi Việt Nam và Lào cùng nhau tỏa sáng, một làn sóng cảm xúc trái chiều từ dân mạng Campuchia đã làm câu chuyện trở nên kịch tính hơn bao giờ hết. Họ gọi đó là sự cay đắng, là hối tiếc khi nhìn vào mối quan hệ mẫu mực giữa hai nước láng giềng, trong bối cảnh Campuchia đang đối mặt với những lựa chọn chiến lược đầy thách thức. Đây là câu chuyện về tình anh em, sự ganh đua và bài học sâu sắc về cách các quốc gia định hình tương lai của mình. Việt Nam, bàn tay chìa ra với Lào. Các bạn ạ, Lào, một quốc gia nội lục được bao bọc bởi những dãy núi chập trùng và những cánh rừng bạt ngàn, từ lâu đã phải đối mặt với thử thách lớn nhất, không có đường ra biển. Để đưa hàng hóa như cà phê, gỗ, khoáng sản ra thị trường quốc tế, Lào phải phụ thuộc vào các nước láng giềng như Việt Nam, Thái Lan hay Trung Quốc. Trong số đó, Việt Nam, với vị trí địa lý chiến lược và hệ thống cảng biển hiện đại, đã trở thành người bạn đồng hành đáng tin cậy nhất của Lào, mang đến cơ hội để đất nước triệu voi phá vỡ thế cô lập về địa lý. Ngày 28 tháng 4 năm 2025, một sự kiện lịch sử đã diễn ra, bến số 3, cảng quốc tế Lào, Việt chính thức được khánh thành tại cảng Vũng Áng, tỉnh Hà Tĩnh. Công trình này không chỉ là một bến cảng với công suất hàng triệu tấn hàng hóa mỗi năm, mà còn là biểu tượng của tình hữu nghị Việt-Lào. Với bến số 3, Lào giờ đây có thể xuất khẩu nông sản, khoáng sản và các sản phẩm chủ lực ra thị trường toàn cầu với chi phí thấp hơn bao giờ hết. Cảng Vũng Áng, cùng với cảng Chu Lai ở Quảng Nam, đã trở thành những cửa ngõ chiến lược, giúp Lào không chỉ tiếp cận biển mà còn mở ra cơ hội giao thương với các nền kinh tế lớn như Nhật Bản, Hàn Quốc và châu Âu. Nhưng sự hỗ trợ của Việt Nam dành cho Lào không dừng lại ở đó. Trong chuyến thăm chính thức của Chủ tịch nước Lương Cường tới Lào, Việt Nam đã cam kết hỗ trợ 3 triệu đô la Mỹ để phát triển hạ tầng và thúc đẩy giao thương. Số tiền này, dù không quá lớn so với các dự án quốc tế, lại mang ý nghĩa sâu sắc. Nó thể hiện cam kết của Việt Nam trong việc đồng hành cùng Lào, không chỉ vì lợi ích kinh tế mà còn vì tình anh em đã được xây dựng qua hàng thập kỷ. Những dự án hạ tầng như đường cao tốc Hà Nội, Viêng Chăn hay đường sắt Vũng Áng, Viêng Chăn đang được triển khai mạnh mẽ, hứa hẹn sẽ đưa mối quan hệ hai nước lên một tầm cao mới. Người dân Lào, từ những nông dân ở cao nguyên Bolavon đến các doanh nhân ở Viêng Chăn, đều bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc. Trên các diễn đàn mạng xã hội, những bài đăng bằng tiếng Lào tràn ngập cảm xúc, gọi Việt Nam là người anh lớn, người bạn vàng luôn sẵn sàng chìa tay khi Lào cần nhất. Một nông dân ở Bolavon chia sẻ, nhờ Việt Nam, cà phê của chúng tôi giờ đây có thể đến được những thị trường lớn. Việt Nam không chỉ là láng giềng, mà là gia đình. Những lời nói ấy, giản dị nhưng chân thành, chính là minh chứng sống động cho mối quan hệ đặc biệt giữa hai dân tộc. Hơn thế nữa, sự hợp tác này không chỉ mang lại lợi ích kinh tế. Các khu công nghiệp gần cảng Vũng Áng đang thu hút đầu tư từ cả doanh nghiệp Việt Nam và Lào, tạo ra hàng ngàn việc làm và thúc đẩy xuất khẩu. Du lịch cũng được hưởng lợi khi người dân Lào có thể dễ dàng đến các thành phố biển như Đà Nẵng, Nha Trang, trong khi người Việt cũng có cơ hội khám phá những di sản văn hóa độc đáo của Lào như Luang Prabang hay Vang Vieng. Tất cả những điều này đã biến mối quan hệ Việt-Lào thành một tấm gương sáng về sự hợp tác khu vực, khiến cả Đông Nam Á phải ngước nhìn. Dân mạng Campuchia, sự cay đắng và hối tiếc. Các bạn ơi, trong khi Việt Nam và Lào đang cùng nhau viết nên những trang sử mới, một làn sóng cảm xúc trái chiều đã bùng nổ trên các nền tảng mạng xã hội tại Campuchia. Những bài đăng, video và bình luận trên Facebook, Twitter, TikTok tràn ngập những cụm từ như ghen tị, cay đắng hay Campuchia đã đánh mất cơ hội. Một số người dùng thậm chí thẳng thắn đặt câu hỏi, Việt Nam giúp Lào ra biển, còn chúng ta thì sao? Liệu chúng ta có đang đi sai đường? Những phản ứng này, dù không đại diện cho toàn bộ người dân Campuchia, đã tạo nên một cuộc tranh luận nảy lửa, làm lộ rõ những góc khuất trong chiến lược phát triển của quốc gia này. Để hiểu tại sao một bộ phận dân mạng Campuchia lại có phản ứng mạnh mẽ đến vậy, chúng ta cần nhìn lại bối cảnh lịch sử và hiện tại. Campuchia, không giống Lào, sở hữu cảng biển Sihanoukville, một cảng biển chiến lược với công suất 1,2 triệu tấn hàng hóa mỗi năm. Tuy nhiên, trong những năm gần đây, Campuchia đã phải đối mặt với nhiều thách thức trong việc phát triển kinh tế bền vững. Sự phụ thuộc ngày càng lớn vào các khoản vay và dự án đầu tư từ Trung Quốc đã khiến quốc gia này rơi vào tình trạng nợ công gia tăng, cùng với những lo ngại về mất kiểm soát chiến lược. Một trong những tâm điểm gây tranh cãi là dự án kênh đào Phù Nam Techo, được Campuchia khởi xướng với sự hỗ trợ từ Trung Quốc. Với tổng vốn đầu tư ước tính 1,7 tỷ đô la Mỹ,
Kênh đào này nhằm kết nối Phnom Penh với Vịnh Thái Lan, giúp Campuchia giảm phụ thuộc vào các cảng biển của Việt Nam và Thái Lan. Tuy nhiên, dự án này đã vấp phải sự phản đối mạnh mẽ từ Việt Nam và cộng đồng quốc tế do lo ngại về tác động môi trường đối với dòng chảy sông Mekong. Đồng bằng sông Cửu Long, nơi cung cấp tới 50% sản lượng lúa gạo của Việt Nam, có nguy cơ bị ảnh hưởng nghiêm trọng nếu dòng chảy bị thay đổi. Dù Việt Nam đã nhiều lần kêu gọi đối thoại minh bạch, nhưng phía Campuchia vẫn chưa đáp ứng đầy đủ, khiến quan hệ hai nước trở nên căng thẳng. Trong bối cảnh đó, sự hợp tác chặt chẽ giữa Việt Nam và Lào đã trở thành một điểm so sánh không thể tránh khỏi. Một bài đăng trên Facebook tại Campuchia được chia sẻ hàng ngàn lần, viết: "Nhìn Việt Nam giúp Lào ra biển, tôi thấy tiếc cho Campuchia. Giá như chúng ta giữ được mối quan hệ tốt đẹp với Việt Nam, có lẽ giờ đây chúng ta đã có một nền kinh tế mạnh mẽ hơn, một cảng biển hiện đại hơn." Một người dùng khác bình luận: "Chúng ta từng được Việt Nam giúp đỡ lật đổ Pol Pot, nhưng giờ đây chúng ta lại chọn đối đầu. Liệu đó có phải là sai lầm?" Những lời nói này, dù mang tính cảm xúc, đã phản ánh một tâm lý hối tiếc sâu sắc trong một bộ phận người dân Campuchia. Lịch sử từng chứng kiến những thời điểm Việt Nam và Campuchia sát cánh bên nhau. Năm 1979, quân đội Việt Nam đã hỗ trợ lật đổ chế độ Pol Pot, chấm dứt nạn diệt chủng và mang lại hòa bình cho Campuchia. Nhưng trong những năm gần đây, một số chính sách của Campuchia, đặc biệt là sự phụ thuộc vào các dự án của Trung Quốc, đã khiến mối quan hệ với Việt Nam trở nên phức tạp. Một số người dùng mạng xã hội tại Campuchia thậm chí gọi đây là cái giá của sự lựa chọn sai lầm khi so sánh với sự hợp tác mẫu mực giữa Việt Nam và Lào. Tầm quan trọng của quan hệ Việt-Lào. Các bạn ơi, sự hợp tác giữa Việt Nam và Lào không chỉ là câu chuyện về kinh tế hay hạ tầng. Nó là minh chứng cho một mối quan hệ được xây dựng trên nền tảng lịch sử, văn hóa và lòng tin. Trong suốt thế kỷ 20, Việt Nam và Lào đã cùng nhau vượt qua những giai đoạn khó khăn nhất, từ cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, đế quốc Mỹ, đến những thử thách của thời kỳ hậu chiến. Tình hữu nghị ấy được củng cố bởi những cam kết chính trị, những hiệp định hợp tác và quan trọng hơn cả là sự chân thành giữa hai dân tộc. Về mặt kinh tế, sự hỗ trợ của Việt Nam đã mang lại những thay đổi rõ rệt cho Lào. Việc tiếp cận cảng Vũng Áng và Chu Lai đã giúp Lào giảm tới 30% chi phí vận chuyển, đồng thời tăng 20% kim ngạch xuất khẩu trong những năm gần đây. Các khu công nghiệp gần cảng Vũng Áng đang trở thành điểm đến của các nhà đầu tư, tạo ra hàng ngàn việc làm và thúc đẩy các ngành công nghiệp bổ trợ. Hàng hóa từ Lào như cà phê, gỗ và khoáng sản giờ đây có thể cạnh tranh trên thị trường quốc tế với giá thành thấp hơn, mang lại lợi ích trực tiếp cho người dân. Nhưng lợi ích của sự hợp tác này không chỉ dừng lại ở kinh tế. Các dự án hạ tầng như đường cao tốc và đường sắt đang mở ra cơ hội cho du lịch và giao lưu văn hóa. Người dân Lào có thể dễ dàng đến các thành phố biển của Việt Nam, trong khi người Việt cũng có cơ hội khám phá những di sản văn hóa độc đáo của Lào. Những chuyến xe buýt qua biên giới, những đoàn khách du lịch qua lại, tất cả đang làm sống động mối quan hệ giữa hai dân tộc. Quan trọng hơn, sự hợp tác Việt-Lào còn mang ý nghĩa chiến lược trong bối cảnh Đông Nam Á đang đối mặt với những thách thức địa chính trị ngày càng gay gắt. Là một thành viên tích cực của ASEAN, Việt Nam đang cho thấy rằng hợp tác khu vực không chỉ là những lời nói trên bàn đàm phán, mà phải được chứng minh qua hành động cụ thể. Việc giúp Lào ra biển là một ví dụ điển hình, không chỉ mang lại lợi ích cho hai nước mà còn góp phần vào sự ổn định và thịnh vượng chung của khu vực. Campuchia, bài học từ sự lựa chọn. Sự cay đắng của một bộ phận dân mạng Campuchia không chỉ là cảm xúc nhất thời, mà còn là lời cảnh tỉnh về những lựa chọn chiến lược của quốc gia này. Trong thập kỷ qua, Campuchia đã đón nhận hàng tỷ đô la Mỹ đầu tư từ Trung Quốc, từ các dự án cơ sở hạ tầng đến khu kinh tế đặc biệt. Tuy nhiên, những dự án này thường đi kèm với các điều kiện khắt khe, dẫn đến tình trạng nợ công gia tăng và sự phụ thuộc ngày càng lớn vào một đối tác duy nhất. Cảng Sihanoukville, dù được đầu tư mạnh mẽ, lại bị chỉ trích vì thiếu minh bạch và không mang lại lợi ích lâu dài cho người dân Campuchia. Dự án kênh đào Phú Nam Techo là một ví dụ điển hình. Với tham vọng giảm phụ thuộc vào các cảng biển láng giềng, Campuchia đã đặt cược vào một dự án đầy rủi ro. Nhưng thay vì mang lại sự độc lập, kênh đào này lại gây ra căng thẳng với Việt Nam, làm tổn hại đến mối quan hệ láng giềng vốn đã được xây dựng qua bao năm tháng. Nhiều chuyên gia cảnh báo rằng, nếu không được quản lý cẩn thận, kênh đào này có thể gây ra thảm họa môi trường, đe dọa sinh kế của hàng triệu người dân ở đồng bằng sông Cửu Long. Trong khi đó, sự hợp tác Việt-Lào lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Thay vì cạnh tranh hay đối đầu, hai nước đã chọn cách đồng hành, chia sẻ lợi ích và cùng nhau phát triển. Một người dùng mạng xã hội tại Campuchia viết: Việt Nam và Lào cho chúng ta thấy rằng hợp tác chân thành có thể mang lại điều kỳ diệu. Campuchia cần học hỏi từ họ, thay vì để sự ganh đua chi phối. Lời nhận xét này, dù đơn giản, đã chạm đến cốt lõi của vấn đề, sự lựa chọn đối tác và cách tiếp cận hợp tác sẽ quyết định tương lai của một quốc gia. Nhìn lại lịch sử,
Việt Nam từng là người bạn đồng hành quan trọng của Campuchia. Sự hỗ trợ của Việt Nam trong việc lật đổ chế độ Pol Pot năm 1979 không chỉ chấm dứt nạn diệt chủng mà còn mở ra một kỷ nguyên mới cho Campuchia. Nhưng những năm gần đây, một số chính sách của Campuchia đã khiến mối quan hệ này trở nên căng thẳng. Một số người dân Campuchia giờ đây đang tự hỏi liệu chúng ta có đang đánh mất một người bạn tốt như Việt Nam. Thông điệp cho tương lai. Các bạn ạ, câu chuyện về sự hợp tác Việt, Lào và phản ứng từ dân mạng Campuchia không chỉ là một sự kiện khu vực, mà còn là bài học sâu sắc về cách các quốc gia lựa chọn đối tác và xây dựng tương lai. Việt Nam, với vai trò là một người anh em chân thành, đã chứng minh rằng hợp tác không chỉ là vấn đề lợi ích, mà còn là sự chia sẻ và đồng hành. Trong khi đó, Campuchia cần nhìn nhận lại chiến lược của mình, để không chỉ phát triển kinh tế mà còn giữ vững mối quan hệ hòa hảo với các láng giềng. Đối với Việt Nam và Lào, mối quan hệ này cần tiếp tục được củng cố thông qua các dự án hạ tầng, giáo dục, y tế và công nghệ. Một hành lang kinh tế Việt, Lào không chỉ mang lại lợi ích kinh tế mà còn là nền tảng để hai nước cùng đối phó với các thách thức toàn cầu. Việc xây dựng đường cao tốc, đường sắt và các khu công nghiệp chung sẽ là bước đi chiến lược, đưa hai nước tiến gần hơn đến mục tiêu thịnh vượng chung. Đối với Campuchia, đây là thời điểm để nhìn nhận lại những lựa chọn của mình. Một cuộc đối thoại minh bạch về kênh đào Phù Nam Techo cùng với các sáng kiến hợp tác khu vực có thể giúp Campuchia và Việt Nam tìm được tiếng nói chung. Thay vì để những cảm xúc cay đắng hay ghen tị chi phối, Campuchia có cơ hội xây dựng lại mối quan hệ với Việt Nam dựa trên sự tôn trọng và lợi ích chung. Đa dạng hóa các đối tác chiến lược, giảm phụ thuộc vào một quốc gia duy nhất sẽ là chìa khóa để Campuchia vươn lên mạnh mẽ hơn. Đối với Đông Nam Á, sự hợp tác Việt, Lào là một lời nhắc nhở rằng ASEAN chỉ mạnh mẽ khi các thành viên biết hỗ trợ lẫn nhau. Trong bối cảnh cạnh tranh địa chính trị ngày càng gay gắt, các quốc gia trong khu vực cần đặt lợi ích chung lên trên hết, cùng nhau xây dựng một cộng đồng thịnh vượng và hòa bình. Việt Nam, Lào và Campuchia, ba dân tộc láng giềng, có thể cùng nhau viết nên những trang sử mới, nơi không có chỗ cho sự hối tiếc hay ganh đua, mà chỉ có tình đoàn kết và khát vọng vươn lên. Các bạn thân mến, trong dòng chảy không ngừng của lịch sử, mối quan hệ Việt Nam, Lào đứng vững như một ngọn hải đăng, soi sáng con đường của tình hữu nghị và hợp tác. Việc Việt Nam giúp Lào ra cảng biển không chỉ là một dự án kinh tế, mà còn là biểu tượng của lòng tin và sự chân thành. Trong khi đó, những phản ứng cay đắng từ dân mạng Campuchia là lời cảnh tỉnh về tầm quan trọng của những lựa chọn chiến lược. Hãy để câu chuyện này trở thành nguồn cảm hứng để các quốc gia trong khu vực nhìn lại và cùng nhau xây dựng một Đông Nam Á đoàn kết, thịnh vượng. Việt Nam, Lào và Campuchia, dù có những khác biệt, vẫn chia sẻ một số phận chung trong khu vực. Chỉ khi cùng nhau hợp tác, chia sẻ và tôn trọng lẫn nhau, ba dân tộc này mới có thể vượt qua mọi thử thách để vươn tới một tương lai tươi sáng hơn. Nếu thấy video hay hãy chấm điểm cho em nha quý vị.